Nghiên cứu biết mà không biết làm sao, bây giờ mình cho nó nằm dưới rất là tội. Hi, subtitles are available in Spanish, English, and Vietnamese. Just click the settings icon on your YouTube player to select your language. Chị đi ra pick up phone. Hello chị. Thấy em không? Xin chào. Giờ chuẩn bị xuất phát rồi em. Để mày nói chuyện. Giờ chuẩn bị xuất phát, em gọi điện cho chị thấy mặt chồng em để hồi ảnh tới chị biết á, ảnh là ai á. The wifi of her is so weak now. Maybe she was in the coffee farm. So she's waiting for you there. So I think you can start the trip now. Okay. And you will arrive there at 3 p.m. Apenas nos pudimos comunicar con la señora un par de minutos, el wifi de ella está muy malo. Aquí tampoco es que sea muy bueno, pero entonces ya ella sabe que vamos. Estaremos allá más o menos en unas 4 horas y media. Alright, okay, I go. Bye bye, loco. See you later. I need to go to work. Bye bye, Palomita. Bye bye, Palomita. Hôm nay thì nhà mình phải chia làm 2 nhóm, là nó sẽ đi với bạn của ảnh lên Đắk Lắk để cứu bé cháu bị bỏ rơi ở ngoài rẫy cà phê, bị liệt cuối chân. Còn hiện tại là mình sẽ không có đi, mình sẽ ở đây, tại vì ở đây là còn gần 100 bé bị liệt, trong đó là có bé Bối mới xuất viện về, rồi có bé Phúc vẫn đang tiếp tục theo dõi, rồi bé Alice cũng đang bị tiểu ra máu, rồi bé Thọ thì cũng còn yếu, cho nên là tạm thời mình sẽ không đi để ở đây, nên là Oscar sẽ đi một mình và Oscar sẽ sử dụng Google dịch để trao đổi với chị ở trên rẫy cà phê. El proceso de un rescate nos contactan a través de nuestra página de Facebook, Forever Wheelchair. A mi mujer y yo hacemos un filtro y decidimos si podemos asumir el rescate, y cuando la decisión está tomada, pues manos a la obra. Lo que pasa es que nosotros no podemos rescatar todos los animales, eso es humanamente imposible. Nos toca hacer una fuerza mental y emocional para uno cerrar los oídos y cerrar el corazón a algunos casos y decir no, no podemos porque estamos muy lejos o porque realmente no podemos. Siempre que se va a ingresar un nuevo miembro a la familia de Forever Wheelchair, tenemos que pensar en todo el costo que está envuelto en eso y el esfuerzo. Por eso es que no podemos aceptar todos los casos, porque nosotros no somos acumuladores de perros, nosotros realmente somos rescatistas. Hay gente por ahí que son acumuladores de perros. Les llaman a un requerimiento, sí, de una, hacen un post, un video, le piden plata a la gente y después van y tiran el perro en cualquier parte. Nosotros no hacemos eso, nosotros es un perro que rescatamos, es un perro por el cual vamos a darlo todo. Mỗi bé cứu hộ thì đều sẽ có những khó khăn riêng. Tuy nhiên là do trung tâm của tụi mình chuyên về là cứu hộ các bé chó bị bại liệt, thì nó khác với cứu hộ một bé chó bị bệnh nhưng mà không bị liệt ở cái chỗ là ví dụ khi cứu hộ một bé chó bị bệnh đi mà bé không có bị liệt thì mình đưa vô trong bệnh viện, bác sĩ chữa bệnh thuốc men đầy đủ, thì sau một thời gian có thể là 1 tháng 2 tháng thì bé nó qua khỏi cái bệnh đó, thì nó hồi phục sức khỏe, thì nó sẽ khỏe mạnh gần như một bé cháu bình thường. Nó đi tới đi lui tự chủ, tiêu tiểu tự chủ, rồi mình cho bé ăn, rồi sổ giun, chích ngừa, tắm rửa cho bé, vệ sinh chuồng trại thôi, thì nó sẽ nhẹ nhàng hơn đôi chút. Después de recoger el animalito, se le hace un examen de parvovirosis, se le hace un examen de carré o moquillo, que es lo más grave que nos ha pasado. Entonces, una vez descartado que los perritos tengan esas enfermedades graves, entonces se ponen en un cuartico de cuarentena en nuestro santuario, donde va a tener unos cuidados especiales para que después se pueda integrar con el resto de los animalitos que hemos rescatado. Si el perrito está muy grave, si sale positivo en los exámenes, entonces de una vez se remite a cualquiera de los centros veterinarios de los aliados de nosotros. Chachi, hello, chao. Kitty tiene se máy. Bây giờ đi trên máy. Ah, ok. Ở đây luôn đây.
Mà mình thấy tội quá mà nó bỏ ra ngoài đó, mình thấy tội quá mình nói thì chứ sao mà đem dục về, thì nó kêu là con chó lớn cắn con chó nhỏ, cắn ngay chỗ đây nè. Xong rồi có lợm về nuôi mà coi như đêm nào cũng chăm miết, không ngủ được luôn, cứ ẩm nó miết. Có xong ôi da, anh chồng ở nhà anh la tự chó nhà nhiều quá rồi mình không có chăm nổi, mà mình thấy con gì mình cũng thương hết, mình đem về anh la chịu không nổi luôn. Rồi bắt đầu coi như chăm miết tới giờ là chắc được tháng rưỡi rồi đó, mà mua thuốc nè rồi uống thuốc nè, rồi con nó cũng mua cho mấy hũ thuốc nữa mà không chăm nổi. Bây giờ bỏ dưới rẫy thôi, thấy thương lắm. Lấy cái thùng á, có không biết làm sao cái đục bóng có lỗ, bỏ nó vô để cho nó đứng, thương lắm. Đây nè, cứ bỏ vậy nè, cứ bỏ dưới vậy rồi cho nó nằm nó ngủ. Bỏ vậy nè đó, rồi bỏ vô, xong rồi bỏ vô đây là ru nó ngủ. Bây giờ có cần lấy cái này không? Đây là nghiên cứu biết mà không biết làm sao, bây giờ mình cho nó nằm dưới rất là tội. Xong rồi có bắt đầu về nhà có nghiên cứu, có may cái đây có đục bóng ở đây, bỏ nó đứng vô đó, bỏ nó đứng vô đây, bỏ nó đứng vô cứ vài nè là có hồi nó ngủ cả buổi luôn đó, nó vô đây đó. Xong rồi cái là thổ cái là em nào xuống em ngủ đó. Thấy thương quá không có nỡ nào. Bây giờ mà con ở nhà nó kêu một chọn chó hay chọn cháu, mà kêu bây giờ mẹ chọn mẹ chăm nó đó, mà nó không có đi. Từ vì do nhỏ nó bị cán trên cái đầu nè, hồi nhỏ là cái đầu nó rung luôn, mà về chị chích thuốc á nó cũng đỡ. Nhưng mà ở mình đây nó không có thuốc gì á, biết tới chiều là mình cho nó ăn, bữa nào cũng 6 giờ mới đi về. Rồi ông chồng cứ kêu sao mà cứ chăm tối kêu, thì bây giờ 6 giờ mình cho nó ăn chứ mình về sớm có ở với nó đã đói mất. Thì hồi nhỏ bé xinh lắm, đẻ 5 con đẹp lắm, mà tự nhiên cái sau nó cắn cái đầu đây, cái bắt đầu nó bú không được, có theo mấy con kia không được á, là bắt đầu coi như nó lấy miết, nó lấy theo mẹ nó đó, vì nó không có chăm ngó gì nó bỏ về á. Thành là chị cứ thôi bây giờ mình đỡ đẹp, nếu mà ở nhà mà mấy ấm tình thương mà giúp chị thì chị cũng mừng, để cho bé lượm nè, bé lượm được có. Ok. Vậy là mừng lắm rồi, có người mà nhận nuôi mấy anh em mà giúp giùm là chị mừng lắm. Let's go home. It's a long journey, a long trip to go. Bueno, pues ya hemos sabido llegar, por fin. Fue un largo trayecto, más de 5 horas de regreso. Ya no vamos a alcanzar a hacerle ahorita los exámenes de sangre, entonces vamos a bajar la perrita, la vamos a cubrir con una manta y la vamos a dejar dentro de la cajita. Mañana por la mañana empezamos a hacer todos los exámenes de sangre para saber si puede tener ingreso con los otros animalitos o nos toca dejarla en cuarentena por cierto tiempo. De hecho, casi siempre lo hacemos, incluso después de hacer los exámenes, y se repiten los exámenes unos días después para comprobar que todo esté bien, que ella no tenga parvovirosis o que no tenga carré, que son las enfermedades a las que más le tenemos miedo. Bueno. Khi mình chia sẻ câu chuyện này, nếu mà bạn cảm thấy đồng cảm với câu chuyện của bé Sarah và các bé ở trung tâm Forever Wheelchair, thì mình hy vọng là các bạn sẽ có thể chia sẻ những cái video này đến với nhiều người hơn. Tại vì là thứ nhất á, là để truyền động lực cho các anh chị mà nhiều khi họ có chó bại liệt á, họ không có bị tuyệt vọng và cũng không có bỏ rơi các bé, họ sẽ có tinh thần để họ tiếp tục chăm sóc các bé. Tại vì là kể cả bé bị bỏ rơi mà có được đưa vô trung tâm đi nữa thì không có một cái trạm cứu hộ nào nó tốt bằng một cái gia đình hết trơn á. Các bé nó vẫn thích được ở nhà, có ba, có mẹ, có những người mà lớn lên cùng với nó từ nhỏ thì nó sẽ vui hơn. Cái thứ hai nữa là mình hy vọng là sẽ giúp cho nhiều người cảm thấy hiểu về các bé bị bại liệt, rồi bắt đầu có tình cảm, yêu thương các bé nhiều hơn. Thì biết đâu qua video này thì các bạn sẽ có thể đến thăm trung tâm rồi theo dõi về hành trình của tụi mình nhiều hơn, và thấy yêu thương một bé nào đó thì sẽ nhận nuôi cái em bé đó để cho nó có gia đình. Và trung tâm của tụi mình lúc nào cũng sẵn sàng đón các bạn tới thăm, và các bạn có thể chia sẻ đồ ăn, thức uống cho các bé.
Và quan trọng nhất là tới thăm tụi nó, có người tới thăm tụi nó vui lắm, rờ đầu rồi nựng nịu tụi nó rất là vui. Xã ở đây á, thì nhiều khi nó đủ ăn đủ mặc, thuốc men đủ, nhưng mà nó thiếu thốn tình cảm rất là nhiều. Thank you for watching. If this touched your heart, please like, subscribe, and share. Your support help us rescue more animals and create more stories of hope. You can also donate. Every bit makes a difference.